Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 28 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Hết trên không, trên biển, trên bộ, Trung Quốc tiếp tục đặt mục tiêu nâng cấp khả năng phòng thủ trên sàn chiến vũ trụ mới. Trở lại với quan hệ Ấn-Trung, đã từng xảy ra cuộc chạm trán đẫm máu, nhưng sau đó đã đạt được thỏa thuận lui quân. Tuy vậy, nói thì dễ nhưng làm mới khó. Hơn 100 cuộc tập trận gần đường kiểm soát thực tế LAC biên giới Ấn-Trung đã được Trung Quốc tiến hành nhằm gửi thông điệp sát khí tới Ấn Độ. Liệu Ấn Độ có động thái đáp lời nào hay không khi Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ thân chinh đến vùng Ladakh tranh chấp với Trung Quốc cuối tuần qua? Trong khi đó tại Nga, có lẽ là một tuần không mấy dễ dàng khi vừa phát súng cảnh cáo tàu Anh lại phải tiếp tục không rời mắt khỏi tàu khu trục Mỹ ghé Biển Đen tham gia tập trận. Những thông tin đáng chú ý khác, giải mật chương trình huấn luyện vũ khí sinh vật biển gây tranh cãi. Hé lộ uẩn khúc sau scandal Bộ trưởng Y tế Anh và nhân tình bị vạch trần. Bộ trưởng Y tế Anh bị điều tra dùng tài khoản cá nhân trong giao dịch chính phủ. Cựu tù nhân ở Myanmar tố cáo quân đội tra tấn như địa ngục để tìm kiếm thông tin. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 28 tháng 6. Nếu đã chán chê với các cuộc cạnh tranh so kè cơ bắp giữa các nước trên mặt trận biển, mặt đất và trên không, thì ngày càng nhiều thông tin cho biết mặt trận không gian ngoài trái đất đang dần trở thành một sân đấu mới đầy tiềm năng. Tờ South China Morning Post dẫn nguồn tin cho biết Trung Quốc đã tiếp tục tiến hành các thí nghiệm để tăng cường khả năng phòng thủ trong không gian kể từ các vụ thử tên lửa chống vệ tinh đầu tiên vào năm 2007. Nhắc đến sự vụ năm 2007, truyền thông quốc tế đặc biệt là Mỹ đã có một phen bất ngờ hoang mang trước những bước tiến âm thầm trong lĩnh vực quân sự hàng không vũ trụ của Trung Quốc. Theo đó, vào ngày 11 tháng 1 năm 2007, một tên lửa đạn đạo tầm trung của Bắc Kinh đã được phóng từ Trung tâm Không gian Vũ trụ Tây Xương tỉnh Tứ Xuyên để tiêu diệt vệ tinh theo dõi thời tiết phong vân 1C đã quá hạn sử dụng của Trung Quốc, đang ở cách trái đất 865 km. Ngay sau đó, chính quyền Mỹ và nhiều quốc gia trong khu vực như Úc, Nhật, Ấn đã bày tỏ một nỗi lo rằng động thái manh động của Trung Quốc hoàn toàn có thể kích động một cuộc chạy đua vũ trang mới trong không gian, giống như tên một bộ phim nổi tiếng Chiến tranh giữa các vì sao vậy. Bất chấp những chỉ trích, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc thời điểm đó, ông Lưu Kiến Siêu vẫn khẳng định lập trường là Bắc Kinh ủng hộ việc sử dụng không gian một cách hòa bình và phản đối việc chạy đua vũ trang trong không gian. Cho tới tận ngày hôm nay, vào cuối tuần qua, tờ South China Morning Post đã dẫn lời ông Quy Farren, một viện sĩ 88 tuổi của Học viện Kỹ thuật Trung Quốc và là nhà thiết kế chính đầu tiên của tàu vũ trụ Thần Châu Trung Quốc, vẫn khẳng định vào năm 2007, Trung Quốc chỉ đang hủy đi một vệ tinh hết hạn của mình, nhưng Mỹ đã gây ồn ào nhiều về câu chuyện này. Do đó, ông Quy khẳng định Trung Quốc sẽ vẫn tiếp tục các thử nghiệm kể từ năm 2007, bao gồm các chương trình vệ tinh, chương trình không gian có người lái và thám hiểm không gian mở rộng. Đây là điều mà bất kỳ quốc gia nào cũng nên làm trong việc bảo vệ chủ quyền trong không gian. Ông Quy còn nhấn mạnh, Bắc Kinh không chạy đua với bất kỳ ai, mà chỉ thực hiện các chương trình vũ trụ phù hợp với nhu cầu và khả năng của chính mình. Ông Quy tiết lộ chương trình không gian của Trung Quốc có 3 mục tiêu trong 3 thập kỷ tới. Đó là đưa các phi hành gia lên mặt trăng và xây dựng một trạm vũ trụ trên mặt trăng. Ngoài ra còn có các sứ mệnh sao Hỏa, bao gồm việc thu thập các mẫu đất từ hành tinh đỏ. Và cuối cùng là nghiên cứu về sao Thổ và các tiểu hành tinh. Được biết hiện tại Trung Quốc và Nga đã đồng ý hợp tác về một cơ sở nghiên cứu quy mô trên mặt trăng. Và thậm chí Trung Quốc còn để ngỏ lời mời cho các nước khác muốn tham gia dự án. Bên cạnh đó, Trung Quốc còn công bố dự định thực hiện ít nhất 40 vụ phóng tàu lên không gian trong năm 2021. Hơn nữa còn ưu tiên xây dựng trạm vũ trụ đầu tiên của nước này. Dù thừa nhận sinh sau đẻ muộn trong cuộc đua trạm vũ trụ, nhưng Trung Quốc nói rằng cơ sở của nước này rất hiện đại và tất nhiên tuổi thọ sẽ kéo dài hơn so với trạm vũ trụ quốc tế ISS già nua. Trở lại với cuộc xung đột âm ỉ giữa Ấn Độ và Trung Quốc xung quanh biên giới Himalaya đang tranh chấp ở Ladakh, có vẻ như Trung Quốc đã gia tăng các thông điệp rõ ràng hơn tới Ấn Độ trong khoảng thời gian gần đây, bất chấp những lo ngại về một cuộc đụng độ đẫm máu có thể sẽ bùng phát lần nữa kể từ lần đầu tiên vào tháng 6 năm ngoái. Theo đó, nguồn tin từ phía Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã thẳng thắn tuyên bố rằng nước này đã tiến hành hơn 100 cuộc tập trận cho đến nay ở khu vực Tây Tạng gần đường kiểm soát thực tế LAC giữa hai nước Ấn-Trung. Điều này cho thấy bất chấp thỏa thuận rút quân giữa hai nước vào tháng 2 tại Bangongso ở phía đông Ladakh, Trung Quốc vẫn tiếp tục nỗ lực phối hợp để mở rộng khả năng quân sự dọc theo biên giới Himalaya đang tranh chấp. Các báo cáo cho thấy rằng sau cuộc đụng độ ở thung lũng Gangwon vào ngày 15 tháng 6 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sự hiện diện của mình dọc theo biên giới một cách có kế hoạch.
Thậm chí trong một cuộc họp báo ngày 24 tháng 6, phát ngôn viên quân đội Trung Quốc Nhậm Quốc Cường cho biết các hoạt động của quân đội Trung Quốc vẫn tiếp tục bất chấp đại dịch Covid-19 và bao gồm một cuộc diễn tập tầm cao phá kỷ lục với sự tham gia của hơn 1.000 binh sĩ từ 20 đơn vị hồi đầu tháng này. Son Yongbin, một nhà bình luận quân sự tại Hồng Kông nhận định POA Trung Quốc đã bắt đầu tăng cường các nhóm dân quân Tây Tạng như một phản ứng đối với việc Ấn Độ tuyển mộ những người Tây Tạng lưu vong. Những dân quân Tây Tạng sẽ giúp POA tiến hành các hoạt động do thám và hậu cần. Chuyên gia Song tin rằng thể chất của người Tây Tạng giúp họ thích nghi với độ cao dễ dàng hơn so với các binh sĩ POA thông thường. Vài ngày trước, Trung Quốc đã triển khai đợt dân quân đầu tiên bao gồm thanh niên Tây Tạng tại thung lũng Chumbi chiến lược. Họ đã được cung cấp máy bay không người lái cũng như các phương tiện truyền thống như ngựa để di chuyển. Trước đó, trong bản tin cập nhật tin tức thế giới nóng nhất hôm qua, FBNC cũng đã đưa về sự kiện Bắc Kinh vừa chính thức vận hành tuyến tàu cao tốc nhanh nhất chạy bằng điện đầu tiên ở khu tự trị Tây Tạng, đưa hành khách từ thành phố Lhasa đến thị trấn Nyingchi ở miền đông, gần biên giới tranh chấp với Ấn Độ. Theo Jayanta Kalita, biên tập viên của Thời báo Á-Âu nhận định rằng Trung Quốc đã nhanh chóng cải thiện cơ sở hạ tầng ở những khu vực gần với đường kiểm soát thực tế LAC, đồng nghĩa với ý định kết nối các vùng xa xôi của Tây Tạng với Trung Quốc đại lục, một động thái nhằm khẳng định chủ quyền và quyền lực tối cao của Bắc Kinh, đồng thời phản bác lại những lời kêu gọi của phương Tây ủng hộ quyền tự quyết của người Tây Tạng. Ở thế ngược lại, biên tập viên Kalita cũng đặt lên bàn cân so sánh những động thái hiện có giữa Ấn Độ và Trung Quốc. Có thể thấy rằng cơ sở hạ tầng ở biên giới của Ấn Độ chỉ giới hạn trong việc xây dựng đường xá, cầu cống và một vài đường hầm. Một khu vực rộng lớn của Arunachal Pradesh ở vùng Đông Bắc quan trọng về mặt chiến lược của Ấn Độ vẫn chưa có các liên kết đường bộ thích hợp, chứ chưa nói đến các tuyến đường sắt. Thỏa thuận đình chiến hay không, những diễn biến thực tế trong thời gian qua vẫn sẽ là câu trả lời chính xác nhất.